Hả? Hai câu phải xuống liền rồi á. Trời ơi, thơ cái gì kỳ vậy con nè. Chú về chú liền trong rừng nước, trước cảnh hoang vu. Anh sợ, sợ gì? Cái chưa? Chỉ lo. Chỉ lo trời mưa, trôi xuống bé. Chỉ sợ trôi son phấn, trôi son môi, trôi son phấn. Nó có đa dần gì hết á. Không, trôi son phấn lại đa phần ở đó là mày. Nghe tưởng mày hay thiệt á. Ủa, tao hay thiệt mà. Trôi son phấn. Chỉ sợ chạy mưa, trôi son phấn. Ức kìa, môi đỏ quá. Ủa, cái gì vậy? Đừng lại cái cổ, ôi, quên bật cổ. Nhìn lại cái cổ. Trời ơi, vẫn trắng rồi. Chúng chiếm môi. Chúng chiếm đôi môi giống con chim. Giống con chim. Oh no, no, no. Đi cần cây. Tôi, cái mắt này tôi đâu bây giờ. Đúng rồi đó. Đôi môi chúng chiếm giống con chim. Chim hót níu lót. Đếm con chim hót. Xuống dưới hàng nữa. Không, làm luôn. Chứ không thôi, nó gà cái con chim ghê đó. Yeah boy. Hót níu no. Con chim nữa, xuống dưới đấy. Con chim. Em mến chim. Em yêu chim. Em thích chim. Nice. Đến mỗi lần chim hót em khó. Em lo. Tôi mỗi lần chim hót ngoại lo. Lo ghê lắm. Dubai của Việt. Dubai. Dubai. Được, nó là xa xa, nó mới khổ ngại. Nó đừng gãi luôn. Ra tổ Dubai. Dubai, à gặp tổ nhất. Vẫn còn không nhất nổi con này. Chứ sáng cái đó, ta ngủ dậy, ta phải đọc thơ, ta mới vui.